who's translating for into Chinese? Ai thông dịch ra tiếng Hoa? Có翻譯成國語嗎？ That's what happens on Sunday and Saturdays. My students usually take a break. They figure I do all the work. Cuối tuần là học trò thầy nó thư thả, nó nghĩ là thầy làm việc hết tất cả. Okay. Can you get someone to translate into Chinese, please? When you see participants, you should know what we need to do. I was saying that I was teaching a Chinese class yesterday, and we talked about that our temple, we don't advocate seeking love, seeking happiness for several reasons. And mainly is because, go ahead and translate. Primarily because if we teach you to seek happiness and seek love, then we are in essence encouraging you to revolve in the wheel. That's all we're doing. 会帮助，只是不会让你脱离这个轮回的。如果我们鼓励追求快乐以及爱，是没有办法帮助你脱离轮回的。Okay, and that's so. Instead, the proper Dharma emphasizes teaching you about developing samadhi or helping you find a way to get out of this of samsara. 所以正法是教你能够脱离这个轮回的 samsara 娑婆世界。Thành ra cái chủ trương của chánh pháp là dạy quý vị phát triển, giúp quý vị phát triển định lực, giúp quý vị tìm cách mà thoát cái cõi ta bà này, không nên ở lại để làm gì. Okay. That's why we're doing all this. We're doing all this to help you get out of all this mess, not to be attached to it. Chúng tôi làm tất cả mọi sự này để giúp quý vị ly khổ, đắc lạc, chứ không có tham chấp những cái cõi này. 所以教你的正法是帮助你能够不要再执着于这个世界。And however, the Buddha says that as long as you are in this world, 那佛说，只要你在这个世界呢，
只要你还活在这个世上呢。Nhưng để Đức Phật nhấn mạnh rằng nếu tại vì chúng ta vẫn còn ở cái xứ này, okay. He says there are four kinds of bliss that you should be enjoying. 有4种bliss 安乐，你应该要。Thành Đức Phật nói có 4 cái loại an lạc mà quý vị có thể có trong cái cõi ta bà này, okay? Trong cái cõi dục giới này, especially in this desire realm, because what we are living in is called desire realm, where we are basically chasing after our desires. Cái chỗ chúng ta ở là cõi dục giới, là chúng ta suốt ngày suốt đêm đi truy cầu cái dục lạc của chúng ta. And he says there are 4 kinds of bliss. Okay, Đức Phật nó có 4 cái loại lạc mà quý vị có thể có, nên có. He said you should have these 4 kinds of bliss. Okay, what are those 4?哪4种呢？Number 1 is the bliss of having. Thứ nhất là cái lạc của cái hữu, của cái có. What's the Chinese? What's the terminology for that? 有的安乐吗？ I don't know what the Chinese word, but as I explained, maybe you find out different terms, appropriate terms. What is the bliss of having? The bliss of having is that when you use the strength of your arm, khi quý vị dùng cái sức của cái cánh tay của quý vị, okay, you use the sweat of your brow, nên quý vị dùng cái mồ hôi nước mắt của mình, okay, in order to attain wealth, để mà đắc được, lấy được cái tài sản. And that money, that wealth you attain is properly earned, okay, ethically earned. Và nếu như cái tài sản quý vị mà được làm được một cách chính đáng, một cách có what's ethics in Vietnamese, ethical in Vietnamese, có đúng cái đạo đức, okay. And by your own smarts, by your own inspiration, imagination, và dựa trên cái hiểu biết của mình, cái tri thức của mình, cái khéo léo của mình. When you realize that you're able to do that, then you will naturally give rise to the bliss of having. Thì lúc đó cái vị khi mà thấy được, ngồi nghĩ là mình có của cải này mà mình đã tạo ra được, thì lúc đó tự nhiên quý vị có một cái sự sung sướng, nó sẽ khởi lên, đó là cái sung sướng của cái có. Okay, that's the bliss of having. 所以当你在用你的力量以及你自己的像汗水所挣来的东西，所以你所得到跟拥有的才是真正的那种快乐，才是真正的快乐。Okay, so what does it mean? Nghĩa là sao? We use our brains, you spend our strength and our energy on earning and building this world. Okay, có nghĩa là mình dùng cái trí của mình, dùng cái sức của mình để mà tạo cái sự nghiệp, để mà tạo cái của cải của mình. Cái đó là cái rất là sung sướng, rất là tự nhiên. When you do that, you have a natural, you give rise to a natural bliss of having. That you should have that. You should strive for it. Okay? 所以当我们是很努力、很辛苦的在争取，或者是在建立这个世界的时候，我们应该是会有一种自然而然得到的一种
当我们成功的时候，会得到一种快乐。And there's nothing, absolutely nothing destructive, nothing deceitful about the money or the wealth that you accrue. Còn nhất là nhớ rằng là chúng ta không hoàn toàn không vì cái lừa gạt người ta, vì cái làm cái chuyện tồi bại, làm hại người ta mà được cái của cải. We don't harm anyone in order to accrue this wealth. That is a very good feeling. Naturally. Tự động lúc đó quý vị sẽ thấy rất là sung sướng. 所以而且你那个时候，因为你所得到的东西是以非常正当的手法而得到的，你没有欺骗任何人，没有做任何不正当的事情，所以那个快乐是非常好的。Okay, any questions? Ai thắc mắc gì không? Yes, sir. So you say the first is having, like you're having something? Yes, ownership. It's ownership. Okay. The bliss of ownership, the pleasure ownership of something that we earn by righteous means. Đó là cái sung sướng của cái tài sản mà mình đã gây dựng lên, mà mình đã mình đã bỏ công ra mà tạo một cách chính đáng. Okay. That's ownership, the pleasure of ownership. All right. Number 2, there is the bliss of wealth. Cái thứ nhì là cái sướng của cái của cải. Okay. What is that? This bliss of wealth here is 第二种是当你拥有财富的快乐。cái sung sướng của tài sản. Tài sản hả thế? Đấy. 财富、财产，财产，财产的快乐，对不对？Is that right? 财富 Vietnamese tài sản, Vietnamese tài sản. 财富，为富有的快乐。I'm coming to that. I'm coming to that. Don't worry. It's very important. This is a natural bliss of life. Cái này là cái sự sung sướng rất tự nhiên của cuộc sống của con người mà Đức Phật dạy là mình nên có. That we should all have. Okay. And the Buddha says, what is this bliss of wealth? Thành khi Đức Phật hỏi dạy là cái sung sướng của cái tài sản là gì? He said things that we described before. Okay. Nếu cái gì Đức Phật nói rằng nếu cái gì cái tài sản cái gì có là nhờ cái sự làm lụng cái gì mình nói phần đầu tiên đó. Okay. That proper way, you earn the proper way, you make a lot of money the proper way. Okay. And you have it. Okay. You give rise to pleasure. Okay. Là quý vị sung sướng. Okay. And then you take a step further. Thêm một bước nữa. You and create merit with it. Okay. Và quý vị dùng phần của tài sản của quý vị để mà làm công đức. Then you give natural rise to the bliss of wealth. Từ lúc đó quý vị có được cái khoái lạc của cái tài sản. 所以当你拥有这一部分的快乐的时，当你拥有这些财产的时候 ，you take part of it, meaning you use part of it. You use part of it to share it with others. 所以你把你的用一部分去分享给大家，或者是用来做事情的时候，你也会得到自然做功德，你会得到那个快乐。Vì với cái tài sản cái gì có như cái phần 1 đó, ok, rồi quý vị dùng một phần tài sản đó mà quý vị làm chuyện công đức, chia sẻ với mọi người, thì tự động quý vị sẽ có một cái sung sướng của cái tài sản, sung sướng rất là tự nhiên, so natural. You will give rise to this happiness inside of you, một cái sung sướng tự nhiên khởi lên. Ok, without having to seek for it, không phải truy cầu. Okay, the nature of this bliss, this happiness is that there's no seeking. Is it clear?
所以它是很自然而然的快乐，它是没有追求在里面的。Is it clear? When we talk, when the other religions talk about the pursuit of happiness, okay, they talk about what they mean is that there is seeking, there is greed for it. Is it clear? So that inherently will not give rise to natural bliss. Whereas if you do it the way that the Buddha describes it, the bliss of having by earning your asset in a constructive way, by helping build, by earning it honestly, okay, without cheating anyone, okay, by your own strength, by your own sweat and blood, okay. When you do that and you see the wealth you accrue, you have this natural rise of this natural happiness without seeking it. Is it clear? And number two, if you have the bliss of wealth, is that if you have the wealth earned properly like that, and you use part of it to share with others, okay, to do merit with that, you will naturally give rise to another kind of bliss called bliss of wealth, without any seeking, without any greed. Is it clear? That's the difference in Buddhism. Cái này khác biệt giữa cái Phật giáo Pháp mà là chỗ đó, cái Pháp xuất thế chỗ đó. This is the Dharma. This is a transcendental Dharma. Okay? This will not bind you to this world. Is it clear? Tại vì cái Pháp này là Pháp xuất thế. Quý vị làm như vậy, quý vị không bị kẹt lại cái luân hồi này. Explain that. It's very, very important. 所以第一点就是说，当你用正当的手法所得到这个财富呢，你自然而然呢就有得到。接下来呢，你在对这些财富上面有当你在运用它的时候，当你用它做功德的时候，你自然而然也会有。那它是这个是不是里面是中间是你没有在追求任何，不是刻意去追求它的，是自然而然得到的。那就是佛所解说出世的法门。And explain that the contrast, point out the contrast between the Buddha's approach versus, let's say, the other religions, non-Buddhist religions, is that their happiness is based on seeking, based on fulfillment of their own selfish desires. 所以佛法跟就是佛所解释的，就是佛法里面所解释的快乐。但是其他的宗教呢所解释的是一种刻意去追求的快乐，是有求在里面的。Selfishness. 还有自私自利的欲望在里面。Okay. And number three, there's a bliss of having no debt. 第三的一種安樂呢，就是沒有債的安樂。Cái thứ ba, cái loại an lạc thứ ba là cái loại sung sướng mà quý vị có khi mà không có nợ gì cả. At that point, this person says, I come from a good family, I belong to a good family. Người này nói, tôi thuộc một gia đình đàng hoàng. 就是说这个人他说我是从一个很好的家庭出来的。And I owe no one, okay, at all, anything, any amount of money at all. 而且我并没有欠任何人任何的财产。Hoàn toàn không nợ bất cứ ai, bất cứ một cái gì cả. At that time, when you realize that, you have given rise to this natural bliss, this natural happiness. Lúc quý vị nghĩ thấy được cái chuyện đó, là tự động quý vị thấy một cái sự sung sướng rất là tự nhiên. 在当下呢，你也就自然有一种喜乐。Questions? Okay. You know why this is also transcendental? Quý vị biết tại sao như vậy sẽ giúp quý vị thoát được không? Why do you think you keep on coming back here? Tại sao quý vị cứ vào trong luân hồi vài như vậy? Tại vì quý vị phải tìm cái chủ nợ mà trả lại cho họ. It's because you have to seek your creditors and pay them back. You can't go until you pay them back.
That's how you keep on having coming back. Is it clear? So what happens is you owe people. First of all, you owe the bank. You know, every month you say, I need to make enough money to pay for the mortgage, to pay for whatever. Okay. Thì quý vị biết nếu quý vị có nợ nhà băng á, thì mỗi tháng á, phải nói là tôi phải trả mỗi tháng tiền sở hữu, cái tiền nợ của nhà, tiền nợ của xe. Okay. So you are in constant fear or worries, don't you? Unlike Lily, who has no worries. 所以说你会一直回来这个世界上，是因为你还有你还有要还债，还有就好像你欠这个银行钱，你每个月都要付你的贷款是一样道理。It turns out what you don't realize is when you owe people, những khác quý vị không biết khi mà quý vị nợ người ta, at the time of death, okay, your karmic retribution will draw you back to that person to pay them back. That's what happens. Khi mà quý vị nợ người ta, sau khi quý vị qua đời chết, thì tự động quý vị sẽ bị cái nghiệp lực của mình nó kéo mình lại để mà trả nợ cho người ta, chứ đừng hy vọng mà đi vãng sanh đâu. Don't expect you to be able to be reborn to the Western Bliss Pure Land, because you owe people, you have to go back and pay them before they let you go. Is it clear? Tại vì nếu quý vị còn nợ người ta thì quý vị phải lúc mà chết đó, thì tự động cái nghiệp lực quý vị nó kéo quý vị tới mà tìm lại chủ nợ để mà trả người ta, chứ đừng tưởng là đi vãng sanh được đâu. 所以当你有所相欠的时候，在你要轮回的时候，你就会被再回来这个世界，被你的债。And what fascinates me about the way that the Pure Land people have been explaining the Pure Land Dharma, they don't explain about this fundamental aspect of rebirth. Và cái thầy chuyện thấy tức cười nhất là những người mà dạy và tu chuyên môn tu pháp môn tịnh độ không ai hiểu cái vấn đề căn bản như vậy. Mình nợ người ta, mình phải chạy lên mình trả lại mình mới đi được, đừng có tưởng bợ. I repeat for you, fundamentally, if you owe people give you something, okay, then you have to get back, make sure you pay them back before you can leave town. You can't skip town. 所以基本的概念是说，如果你欠任何人的话，你就是要还了债，你才可以离开，你没有办法就不还就离开。And that's my proof right there why most people who recite the Buddha's name don't attain rebirth to the Pure Land. Đó là bằng chứng của thầy cho quý vị biết rằng là bằng cớ rằng là những cái người, những đại đa số những người mình niệm Phật họ không vãng sanh được vì họ còn nợ, because they still owe. 这是为什么很多人虽然念佛，但是并没有办法往生西方极乐世界。 People who are here in tower, họ vẫn còn nợ những chủ nợ của ta bà này, thành lời rời nó không được. They cannot get out. Yes sir. Có trường hợp ví dụ giờ mình có cái gì ngặt nghèo mình mượn ai tiền là 10 đồng, mình nói giờ một tháng mình trả 1 đồng, thì mình sợ như là nó nói là sợ trả rồi cái mình chết đi, mình thiếu mình lại thì cái người chủ nợ người ta cũng biết, người ta nói bây giờ tôi cho ông mượn 10 đồng, nếu mà 3 tháng còn 7 tháng nữa ông chết thì coi tôi cho ông với tôi hưởng nợ nhau, thì như vậy có gieo sinh nghiệp được không? Không. Thì còn khi nào mình còn nợ mình mới bị kẹt, mình không, người ta tha thứ nợ mình mới bị kẹt. Họ nói nếu mà mình chết trước thì So what if you owe someone and they says if you die before you pay me back, I will forgive your debt. Then that is no impediment to your rebirth chances. Is it clear? As long as the debt is forgiven, is no problem. If the debt is not forgiven, like you go to the bank and you borrow money, you go to your mother and say, "Mom, I need to borrow $50,000 for down payment of the house." Okay, so I can build my love nest. And mom said, "You make sure you pay me back. You hear? That's my retirement money." I said, "Yes, mom. Don't worry." Okay. And you don't pay her back, I assure you, she will pull you back and say, "Hey, my love, where's my money?" Okay.
You gotta pay back. Unless she forgives it, it's not, you cannot skip town. You cannot run away. Including mom, trust me. Okay. Ngay mẹ mình nữa mà nói mình mượn từ mẹ để mua nhà đó mà không chịu trả, phải trả lại cho bà mà đòi đó mình phải kiếm bà mà trả lại. Okay. And you don't have money, you have to come back as maybe a horse, maybe as a buffalo, or maybe as an ox, so that you can plow the field for her, so that you pay her back. Và cái vị chẳng hạn như cái vị đò đó mà trở thành làm súc sanh đó, trở về làm lại con bò, làm con trâu, làm con ngựa để mà làm công cho bà, để mà trả lại cho bà, chứ không chơi đâu. Okay, is it clear? So two ways about it. You have to come back and pay. 所以师父说，在你离开之前，如果你的债是被，就是说你的冤亲债主说 OK， 你可以不用还我债了，那其实就对你往有帮助的，就如同你的，就是你的父母亲对你的爱，如果你没有还的话，你下一世还是要回来轮回来还这个债。Yeah, even to your own mother. 对，父母亲。你母亲，我的父亲，都一样的。Does anyone know about it? Did anyone know about it until today? Ai biết chuyện này trước khi ngày hôm nay thầy giảng chưa? No, right? Yeah. Okay. Có một chuyện con nói người bạn này. Má ông là tôi tại gia mà bạn có một người bạn rất gầy. Bạn nuôi phải trong nái, Thế ra con mình trở lại nó bán mấy đứa rồi, mỗi năm nó bán cái nhiều tiền. Thì năm thứ ba nó ngủ nó đè chết hết mấy con. Bạn bây giờ quá, bà đánh quá tiền luôn, mới đến nói mẹ đó, nói mày cái lương quá mày đè mấy con chết hết trơn là tao lỗ, năm nay tao lỗ rồi. Bạn nằm mơ thấy ông chồng bà nói là trước tôi ăn cắp tiền là nó đến đời, mà tôi sợ bà, tôi nói dối là tôi không biết. Bây giờ tôi trả cho bà 2 năm rồi, bà đánh tôi chi nữa vậy, tôi hết nợ bà rồi. Tôi không muốn bà nợ tôi nợ bà nữa, cho nên tôi dứt phát rồi. Không có lứa này xong không có xấu nữa. Thì ông nói bà thích vậy, bà sợ bà bỏ luôn, bà không nuôi nghe nữa. Mà nằm mơ thấy chồng vậy bà vậy. He has a story. He says that he has a friend. He knows of this person that in Vietnam where she raised a pig, okay, a swine, and every year the swine gives birth to a lot of baby a lot of piglets, and she made a lot of money with it, okay, for 2 years, and she's very happy with it. The 3rd year comes along, and the swine gave birth to a lot of piglets. 所以他说，在认识一个朋友在越南呢，他是养猪，所以每年呢，他这个猪都生了很多的小猪，所以他就是靠这个赚了很多钱。Nhắc lại kể lại tiếng Việt, tại nhiều khi quý vị trong nhà bếp nghe không rõ, thì nghe thì không rõ. Thầy nói là có quen cái người kia đó ở Việt Nam đó, nuôi heo nái, mà heo nái này năm nó đẻ ra nhiều heo con lắm, bán lời nhiều tiền dễ sợ lắm. Đẻ 2 năm liên tiếp, những cái năm thứ 3 đó thì đẻ ra một mớ heo con nữa. Rồi heo nái này á, nó nằm nó ngủ quên, nó lăn lóc, nó đè chết mấy heo con hết. Cái bà giận quá, bà lấy cái roi bà quýnh thầm tệ. So what happened is that this swine here on the 3rd year, she gave birth to a lot of piglets as well, and it's sleeping, and it's rolled over and killed all her piglets. 所以第3年呢，他生了很多小猪，结果呢，在他睡觉的时候，他翻身的时候，把这些猪都压死了。Of course, the lady is very upset. He says, "How careless of you! Now this year you're not making any money for me." Mà dừng mà đánh. So she beat the swine badly, and at night she dreamt. He says, a dream of her husband. It came to her dreams. He says, "I used to steal money from you to go gamble.
when I die, and I've been paying you back for the last 2 years. I pay you off already. Why are you still beating me? Mới mơ, tối đó mới mơ thấy ông chồng hiện trong mơ nói là tôi thú thật với bà là trước tôi chuyên môn cấp tiền của bà để đi đánh bạc. Thành tôi trả cho bà 2 năm này rồi, mà tôi trả xong rồi tại sao bà còn đánh tôi nữa? Rồi chuyện xảy ra. So did you shoot the swine? So she sold the swine, and she doesn't dare to raise piglets anymore. Bà sợ quá, bà bán con heo, bà không dám nuôi heo nữa. So she still made a lot of money the third year. Năm thứ 3 vẫn làm tiền như thường, selling the swine. That's interest, right? Đó là tiền lời.结果他杀了他就第3年他就很生气，于是他就打那个猪，就跟他说你怎么可以这么不小心？他非常生气，他就鞭打他。然后到晚上的时候，他就做梦，梦到他那个已故的先生，就跟他说：“我以前曾经偷你的钱去赌博，那我已经还了前2年，我已经还你很多债了，为什么你还打我？”就后来他醒了以后，他就把那只猪卖掉了，卖到就不敢再养了。And that's only interest. 所以师父说那是那个他的连本带利，那是他卖掉的利息还给他了。Okay. So finally, the fourth kind of bliss we should have. Là thứ cuối cùng, cái loài sung sướng thứ tư mà quý vị nên có trong cái cõi thế giới này, cõi dục giới này, cõi ta bà này, is the bliss of blamelessness. Cái sung sướng của cái trong sạch. A bliss of blamelessness. blamelessness. What does that mean? Blameless. You cannot blame. Not blame. Yes, cannot be blamed. Meaning. 就是不会被责怪，不会。So it means that when you realize that you cannot be blamed, you do not create any karma through your mouth, through your body, through your mind. Then you say, wow, this feels so good. Thì quý vị khi mà quý vị ngồi đó mà ý thức được rằng quý vị không có tạo cái thân quý vị nó thanh tịnh, không tạo nghiệp với cái thân, không tạo nghiệp với cái miệng, không tạo nghiệp với cái ý, thì lúc đó quý vị rất là sung sướng. 身口意不再热烈，那时候你觉得很快乐，很自然的很快乐。Okay? You don't have to do anything. Don't have to do anything at all. Do not commit offenses. Đừng có tạo nghiệp. Là rất là sung sướng. People are so confused. They go and they seek pleasures, and while seeking pleasure, they create offenses. How can they feel good? Quý vị thấy không? This fourth point is so fascinating to me. We look at the people. They create offenses while seeking pleasure, hoping to feel happy. It's not possible. Nói cách khác là quý vị thấy cái người phàm phu người ta chiếu môn đi tìm cái sung sướng, trong cái tìm sung sướng đó họ tạo rất nhiều nghiệp, thì làm sao mà thật sự sung sướng được? 一般的凡夫呢，常常都在造业，但是又希望能够得到快乐，是没办法的。Okay. In particular, Nicola, you heard what happened in Paris 2 nights ago. Như quý vị mới nghe là chuyện người ta mới bắn cái giặc khủng bố ở Ba Lê cách đây 2 ngày, 2 đêm.
就好像2天前晚上那个 These people, 巴黎的恐怖攻击， these misguided people, they're seeking pleasure, aren't they? Những cái người giặc khủng bố rõ ràng họ đang cầu cái sung sướng, phải không? They're seeking, they want to become martyrs so that they can be born to the heavens. Cái mục tiêu của họ là họ làm cái hy sinh cái cuộc thân mạng của họ để được sinh lên cõi trời. Okay, that's not possible, is it? How you can harm someone or hurt someone and expect to attain pleasure, attain benefit from it? It's against the law of cause and effect. Làm sao cái việc hại người ta, giết người ta, lừa gạt người ta mà hy vọng mình sung sướng, mình khoái lạc, cái đó nó đi ngược lại cái luật nhân quả, nó không có thể có được. It's not possible. It's so misguided. It's incredible. It's deplorable. 所以那些人他们就是希望他们就像巴黎那些恐怖分子，他们其实是在希望说能够做这样的牺牲，能够得到升天，但是是不可能的。你怎么可以伤害别人而又升天呢？没有这种的道理，对，可以的。Okay, any questions? So those are the 4 kinds of bliss we should have in this desire realm. Và đó là 4 cái loại khoái lạc của chúng ta nên có ở cái cõi dục giới này. Okay. As long we are alive, chúng ta còn sống. As long we breathing, chúng ta còn hơi thở này. Okay. Then be mindful these 4 pleasures we should have naturally. Quý vị phải mong xây gây dựng được những cái loại sung sướng này mà quý vị tự động sẽ có. Questions, comments? Rồi Kiên thắc mắc gì không? Yes sir. So is it more like just before blissfulness in terms of Purity. purity? Is it Purity. more close to The 5 precepts. maybe not? Is it more like without errors, without? That's right. You keep virtuous. Yeah, you are a virtuous person, lead a moral life. You do not steal, you do not kill, you do not engage in deviant sex, you do not engage in coarse words, and you don't, drink and use drugs. But you still like let's say getting a driving citation is still okay, right? Driving citation is yes, I believe so. The last one I had is like 5 years ago. Yes. Nói nếu như bị phạt lái xe là cái đó không sao. It's perfectly okay. We are contributing to the finances of the county. Mình đã cống hiến cho chính phủ. 他说身口意清净不造业，但是开车如果被开罚单是没关系。Okay. Any questions? Any other questions? That's what life is about. Isn't it amazing and how clean and clear the Buddhist teaching is compared to the confusion that's being spread out there by monks and nuns as well. Think about it. Okay. Nên cái vị thấy sự khác biệt giữa cái lời dạy của Phật của chánh pháp với những cái tôn giáo, ngay những người mà xuất gia bên Phật giáo cũng dạy tầm bậy. Tại họ không chịu học cái lời Phật dạy. The monks and nuns are teaching, giving out the wrong teaching because they never bother to spend the time to learn and investigate the proper doctrine. 所以那些出家人呢，他们并没有办法，他们不了解这个正法，因为他没有花足够的时间在学习这个正法。And that's why, that I looking back, I spent 4 years at my master's temples. Thì nhìn lại thấy mà bỏ 4 năm cuộc đời mình mà ở cái chùa của các hệ thống chùa của ngài Tiên Hóa. I feel now how blessed I was. Em biết là mình rất có phước. Because every day we listen to his Dharma. Tại mỗi ngày nghe pháp ngài Tiên Hóa.
Every night we listen to it for an hour and a half at least. Mỗi đêm nghe pháp Ngài Tiến Hóa 1 tiếng rưỡi. Every single day, 7 days a week, 7 ngày trên 7. Okay? And it's wonderful. And after 4 years, I went out to the other temples and listened to the other teachings and wow, this is not quite measuring up to the true principle. Sau 4 năm như vậy thì rất là may mắn nghe được cái pháp 4 năm như vậy. Sau khi rời hệ thống đó rồi, nghe những cái pháp khác, nghe những cái thầy khác giảng cho nó, pháp vẫn chưa đúng, vẫn chưa đẹp, chưa đầy đủ. Okay. 所以师父说他在他师父以前师父的道场每天都听这个1个小时1个半小时的正法，那时候感觉非常安乐，一直到他到外面以后才了解说其他道场就是很多的法并没有办法跟他相比。And I like to repent và xin thầy xin sám hối. For 4 years I was bitching. Mỗi 4 năm thầy xin sám hối. 4 năm thầy xin sám hối là 4 năm thầy than. I said, it's just boring to listen to his tape every single night. Đêm nào cũng nghe cái băng của Ngài Tiến Hóa giảng tiếng rưỡi. Okay, so they play the tape for in Chinese and then they translate into English. And I said, wow, how boring! I just have so many questions. I can't ask anyone even. It's so boring. Thầy than phiền, than dễ sợ nữa thôi. Nghe tiếng Tàu, dịch tiếng Anh, mình thắc mắc hỏi ai được đấy. Mà đêm nào phải nghe như vậy, mình cứ complain hoài. It's just how ungrateful I was. No wonder, what do I have nowadays? Ungrateful disciples. 师父说，所以他要忏悔，因为他那时候在那4年呢，还是每天都抱怨说，听法很无聊，每天都要听这个中文，听那个录音带很 boring, right? I mean, you go to CCTV, what? This tape was recorded like 50 years ago. Cái băng nó thô 50 năm trước rồi. It's 50年前录的。Have you learned nothing? Cái gì học tu ông 50 năm vẫn chưa học được cái gì hết, tại sao phải nghe cái băng ông hoài vậy? I was very unhappy about it. I didn't realize how wonderful it is to be able to hear his teaching. 师父是到那边我thấy了。师父说他当初并没有知道说，其实听宣化上人当时说的法是非常非常有福报的，只当下没有发现。Okay, all right. Thank you. That's all for today. Let's take a break and then come back for a lunch offering. Chúng ta ngừng lại đây và nghỉ 5 phút trở về cúng ngọ.